build the virtuous Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, thịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tư ly khổ đạt lạc, đắc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đàn Thù Sư Chế Đô Ye Ở La Hờ Đi Sa Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Tát Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Miao Tam Bồ Đà Tòa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 1,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou chi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable 6th Patriarch, Venerable YongHua, Venerable Loveful People, and all good advisors, Amitabha. Chư Sân Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng Tiên Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. 诸佛菩萨、六祖、师父、上人、各位出家人、各位善知识，阿弥陀佛。Today is the 11th of August, 2019. We gathered at Blue Mountain Temple in Rosemead, California to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. We are on chapter 6, about repentance and reform, on slide number 21. 19? Okay, 19. I stand corrected. Really? You just started 20? Did we talk about, we haven't read this one yet, obstruction, where is it, ease, illuminate. I don't think we ever finished number 18, did we? We finished 18, okay, I take your word for it. We can't trust her, then no comment. Okay, 19, Sutra text. When it creates no evil, cultivates all good without becoming attached, is respectful of superiors and considerate of subordinates, and sympathetic and concerned towards orphans and widows. 不造诸恶，虽修众善，心不执着。
经上念下I don't think I could 金血物品明慧香 I thought we couldn't read this part at all already. Okay, không tạo chữ ác, tuy tu chúng thiền, tâm không chấp trước, kính thường niệm hạ, xót thương cô bần. Okay, so on slide number 20, the 6th Patriarch is talking about, he's been explaining how to practice repentance and reform. Ngài Lục Tổ đang giảng về cái phương pháp sám hối và cái thành phần thứ ba của cái pháp sám hối là có mở trí huệ. The third aspect of repentance and reform is to open your wisdom. What is this wisdom here? When you use the word wisdom here, it carries different meanings, whether depending on your orientation, your background, and your preferences. However, as far as 6th Patriarch goes, he says this is from an enlightened perspective. What is this wisdom here? Nói về cái trí huệ thì mỗi cái người có một cái nhìn khác nhau. Vì cái Phật giáo mình thì nó rất là chính xác. Thằng Ngài Lục Tổ mới giảng cái ý nghĩa của trí huệ bên Phật giáo mình là sao? Okay, this is Buddhist wisdom. Wisdom from Buddhist perspective. It creates no evil. If you have wisdom in Buddhism, you will no longer be able to create evil. Cái trí huệ bên Phật giáo mình là khi mà quý vị có trí huệ đó, không thể nào làm chuyện ác được. It's not possible. These people with true wisdom are incapable of creating evil. Okay? It cultivates all good without becoming attached. Furthermore, when you don't do evil, then what you do is actually good. Yes? Definition of good is the absence of evil. Khi mà nói về cái thiền thì cái định nghĩa của thiền là cái không có cái ác. Okay? Buddhism is very clear. Good is the absence of evil. Okay? So, when you have wisdom, you cannot do evil, and you actually, when you do good, you're not attached to it. Thành cái trí huệ bên Phật giáo mình là khi mà quý vị có trí huệ đó thì làm cái thiền đó thì không chấp vào cái thiền đó. You're able to create, to do good without becoming attached. Mình có thể làm thiện mà không có tạo cái chấp trước trong tâm. Okay? Can you think of yourself cases where you actually, when you do good, your mind becomes attached, has certain attachments. Thường con người mình khi mình làm thiện nó có sanh cái sự chấp trước. Agree or disagree? For most of us, when we do evil, we actually create attachment to evil. That's normal, isn't it? Yes? Ask Along, for example. When he creates mischiefs, he likes it. He wants to redo it again. Yes? Cái thằng con nít đó, nó mỗi lần nó phá, nó thích dễ sợ, nó phá tiếp. Yes? That's normal. We create evil because we enjoy it. No? But when you create good, okay, we also tend to be attached to that because more often than not, we create more evil than we create good. That's why when we are capable of creating good, actually we become attached. Thực sự thật con người mình, especially in the Saha world here, okay, when we do good, it's very easy for us to become attached because we don't do good that often. Let's face it. Agree or disagree? Cái cõi ta bà này, sự thật chúng ta ít khi mà làm chuyện thiền lắm. Tại vì vậy mỗi lần làm được chuyện thiền, mình rất là tạo cái tâm rất là chấp trước.
No? Okay, everyone is still sleepy. Okay? And in particular, for us, and this is for us, it's a very, very easy trap to fall into for us who put so much emphasis on cultivation that the fact that we're able to do good, we think that we are so cool, we are so special. Nhất những cái người mà chuyên môn nghĩ là mình dân tu đó, thì khi làm được một chuyện mà tốt đẹp á, thì rất là hãnh diện về cái chuyện đó. Yes? I will tell you a very subtle form of attachment. Thì vậy quý vị nghe một cái chuyện mà làm thiện mà rất tạo sự chấp trước rất là tế nhị. I don't know what happened to you. Okay? But every time that you make progress, you achieve something, mỗi lần mà quý vị tiến bộ hoặc thành tựu một cái chuyện gì đó, okay, what do you do? Thường quý vị làm cái gì? I ask you. See, you have to think about it. It doesn't happen to you that often. Quý vị ngồi suy nghĩ, chứng minh quý vị thấy phải suy nghĩ là có nghĩa là chuyện này không phải là chuyện thường xuyên. Okay, but think back, dig back into your past. When you accomplish something, what did you do? Thầy hỏi quý vị đó, trong quá khứ khi quý vị làm một cái chuyện gì mà tốt, thành tựu chuyện tốt đó, thường quý vị làm cái gì? What do you do? What? Celebrate. Yes? People say celebrate. People say yapping. Brag about it. Because it's so special. You have to brag about it. Let's face it. It's not a commonplace occurrence. Tại vì mỗi lần làm chuyện... What's so funny about this? Mỗi lần làm cái chuyện mà tốt á, đẹp á, cái vị chuyên môn khoe. Tại sao vậy? Tại vì ít khi mà làm được lắm. If you do it every day, it's nothing, you don't even be bragging about it. Nếu thực sự mà quý vị mỗi ngày mà làm chuyện tốt như vậy thì có gì mà phải khoe hoài. You get tired of bragging about it. So you stop bragging because it's commonplace. Agree? Okay. Now, assuming that you all so refined and so saintly, we borrow from our competitors' language, jargon, saintly. And when you accomplish something, okay, like you improve, what do? Và mỗi lần, bây giờ cái vị đã là chuyên môn làm chuyện thiện rồi, bây giờ quen rồi, bây giờ không có khoe nữa. Bây giờ là tới lúc mà quý vị tiến bộ. Okay? You work so hard in order to improve. Chủ trương của mình là tu để mà thành tựu. What do you do then? Take a break. Excellent. You see what I mean? Mỗi lần mà tiến bộ một cái là nghỉ cái đã. Let's take a break. I mean, we work so hard already. See? Isn't that an attachment to your accomplishment right there? Cái đó không phải chứng minh là cái vị chấp vào cái sự thành tựu của nó. Right? Because it's so hard. You work so hard for it. Okay? It happens to the best of us, by the way. That's my proof. That's my point. Thầy kể cái chuyện này, cái vị chứng minh cái vị thấy có những cái người mà mặc dầu người ta tu rất là tinh tấn, người ta tu rất là thành tâm, rất gọi là chân tu đó, vẫn kẹt vào cái thế là chấp vào sự thành tựu của mình, sự tốt của mình. Agree, disagree. I let you judge for yourself. How that when you, after working so hard, after doing a chanchi, what do we do at the end of chanchi? We take a break. Saturday afternoon, we all goof off. Yes? Giống như thiền thất xong một cái, chiều thứ bảy là chúng tôi ai cũng nghỉ ngơi hết, không ai tu tiếp hết. Yes, the blue. So Master, do you mean that we can't feel good about anything? I'm sorry? Do you mean we cannot feel good about anything? No.
Because that's not a true cultivator. A true cultivator should not feel good about anything. Người ta hỏi là rồi mình có quyền cảm thấy thỏa mãn. Ta nói thỏa mãn cái gì? Mình chân tu mà thỏa mãn gì được. All right. Respectful of superiors and considerate of subordinates. Okay. He says that the mindset of someone who has wisdom is respectful, okay, towards people who are in a higher position than we are, and considerate of those who are low position. Ở đây là nói về một cách cư xử của cái người có trí huệ, là đối với cái bề trên thì cung kính, đối với dưới thì rất là considerate. In Vietnamese, what is that? The Vietnamese clearly don't have this straight in the language. Hỏi chữ considerate. Not thế nhỉ. Thế nhỉ subtle. Considerate. See, my proof is that the Vietnamese are stumped. They don't know what this word means, considerate. Người Việt Nam không biết cái chữ considerate. Yes. Hòa đồng. Harmonious. Harmonious is not considerate. Không phải hòa đồng. It's considerate. Considerate là quan tâm. Quan tâm, right. Thank you very much. all the Vietnamese you notice today, present here today, all struggle with this word, considerate. Okay? It's kind of interesting. You're respectful towards your superior. Okay? Mình cung kính đối với bề trên. This is what I propose that we need to teach our children. This is very important. Okay, we need to teach our children to be respectful towards the superiors. Cái này thầy nghĩ rất quan trọng khi mình giáo dục con cái, phải dạy cái căn bản này là đối với người trên mình phải cung kính. Okay, and for the others, then your friends and lower positions, then should be considerate. Thành đối với những cái người ngang hàng mình hoặc là với người mà thấp hơn mình phải quan tâm người ta. Okay? Why? Tại sao như vậy? Anyone? Tại sao phải như vậy? Mô Phật thầy, cái này làm cái đạo đức con người phải như vậy. This is the proper virtues. It's a virtuous behavior. What? Red. This on? You don't want them to become discouraged. I'm sorry? You don't want them to become discouraged. Who will become discouraged? People in a lower position than you. People that aren't as talented as you. People who can't do what you can do. You don't want to discourage them by being inconsiderate to them. Okay. Okay. You don't want them to become discouraged. For those who are low position than you, mấy cái người thấp hơn mình thì mình không muốn người ta thất vọng. Okay. Nản chí. All right. Yes. Blue. You can always learn from everyone, and also your subordinates might become your superiors one day. Yes, they could be inferior today, they could be superior tomorrow. In IBM, there's a saying, don't mistreat the people lower than you because you don't know who you'll be working for next year. In general, wisdom expresses itself in how we treat others. Thường khi mà nói về trí huệ đó, là mình nhìn tới cái cách cư xử của mình đối với những người khác. Okay? This is very, very, very wise observation. Đây là cái trí huệ nhà Phật, thưa quý vị. Mình thấy cái người
you observe people who have wisdom, this is how they behave. Mình khi vì quan sát những cái người mà có trí huệ đó, thì đây là cái hành động người có trí huệ. Okay, so this is a kind of interesting insight offered by a sage, Buddhist sage, that shows that Buddhist wisdom is actually very, very practical. It manifests itself in daily life. Thành để quý vị thấy, nói với cái phần này mình tưởng đâu là cái trí huệ Phật giáo mình là rất là ghê gớm. You think of Buddhist wisdom as if they know about these profound sutras and they're very smart and so forth. Thường người ta nghĩ rằng là có trí huệ có nghĩa là hiểu được những cái đại kinh, những kinh rất là thâm sâu, rất là thông minh này nọ. No, Buddhist wisdom is reveals itself through your daily behavior, how you behave towards others. Thành ra cái trí huệ Phật giáo mình nó lộ ra bằng cái hành động mỗi ngày chúng ta, bằng cách người ta cư xử với người khác. Okay? Sympathetic and concerned towards orphans and widows. Và có thiện cảm và rất quan tâm tới những cái người mồ côi và quả phụ. Why? Tại sao như vậy? Why is it so? Why is it wisdom? Tại sao cái này gọi là có trí huệ? Yes, Orange. Because those are the helpless ones of a society. Those are the people who really need. They're helpless. Đây những người cần cái sự giúp đỡ. Họ hoàn toàn lệ thuộc ở người khác, cần sự giúp đỡ người khác. Yes. Okay. What else? No, but then you say that. Then also the Catholics and the Protestants and the non-Buddhists also are sympathetic, concerned towards orphans and widows. You know? It's not only for the Buddhists. Cái này không phải riêng người Phật giáo mà những cái tôn giáo khác người ta cũng như vậy. And why does he bother teaching about this? Sao Ngài phải dạy về cái chuyện này? What does it mean? Nghĩa là sao? Well, clearly, internet people are all sleepy. Người internet ai ngủ, or they're out shopping. Chắc là đi ngủ hoặc là đi shopping rồi. Green. Why? Master, I think we don't want to limit our mind to any level, or we have to open it to anyone in society. We're talking about not just anyone, we're talking about orphans and widows. He says his names. He didn't say that the limpy or the blind. He says orphans and widows. Tại sao là nói là quan tâm những cái người, không phải nói người mù quá hoặc là điếc, mà nói là những cái người này là gọi là cô độc và cái người là mồ côi và những người quá phụ. Why? Yes. Green again. Second try. Because are they like vulnerable? They're easily to be hurt. The vulnerable. So are children. Why don't you say children? Nói là người ta rất là yếu thế. Tao nói không yếu thế, sao có con nít kìa? Con nít yếu thế. Okay. Very good. Please learn to create a habit of raising a hand so that they can bring the microphone to you, so that everyone can listen to you, especially the internet people. Thank you. Orange. Red. Because they have no one to take care of them. No one to take care of them. That's true. There's no one to take care of them. So what about the fact they have no one to take care of them? So what's special about that? Blue. So is that about
the fearless giving, something like that. So it's not like they're poor, but they're also under fear and need protection. They're fearful, yeah, but then why in particular orphans and widows? What about the timid? You know, like the people who easily scared. They don't need to be orphans and widows. Nói là người ta sợ sệt, tôi nói sợ sệt không phải riêng người quả phụ hay là người mồ côi đâu, mà có thể có những người ta tính rất là nhút nhát. Yes, Green. Well, they both are dealing with a loss. They are okay. Now we're getting warm. Họ có cái sự mất mát. Okay, they suffered not just loss, but great loss. Không phải sự mất mát không, mà sự đại mất mát. Yes, Red. They're alone. They're vulnerable. They're alone. So what's the big deal about being alone? They don't have alone again. Naturally, only old timers like us, Brady, would know what it means. Yes. They lack the pillar of their life. They like what? The pillar. The main support, like the pillar to the house. Pillar. The pillar. Yeah. They lost the pillars of their lives. Thiếu cái chỗ rường cột, cái sự nương tựa. All right. I think you beat around the bush. Okay. What he's referring to, and I don't know you agree with that, but based on the 6th Patriarch, cái này là đối với cái cách nhìn ngài lục tổ mà thầy không biết vì đồng ý không đi. Maybe it's the case in the ancient times, but when I read this, I understand what he's driving at. But maybe it's not coming across to you because we are different eras. Khi thầy đọc cái này, thầy hiểu ý ngài lục tổ ngài nói là gì. Nhưng đều khi ngài dùng cái chữ mồ côi với quả phụ đó, thầy không biết là ngài cái dùng danh từ đó đối với cái thời đại này nó có ý nghĩa với quý vị là không. Okay. What's he referring to? These orphans and widows to him, and you have to tell me what you think about it. Is that orphan widows are suffering. They have very profound suffering. Ý ngài nói là những cái người quả phụ, cái người mồ côi này, họ rất là khổ tâm. It hurts here. The heart hurts. Người mồ côi đó, khổ tâm nhớ sợ. When you see none of you are orphans, that's why you don't know what it feels like to be an orphan. Quý vị không ai là mồ côi. Anyone is an orphan today? What? You married. How can you be an orphan? You an orphan? Okay. When you're an orphan, okay, it hurts in here. Cái vị thầy không biết cái vị đồng ý chỗ này là không? Khi cái vị mồ côi đó, cái tâm nó khổ sở, nó khổ tâm dễ sợ lắm. Okay? It's a kind of pain and quiet suffering and no one can understand. Cái sự đau đớn này, cái khổ tâm này đó, không ai hiểu được hết đó. No one can get it. Okay? What about widows? Những người quả phụ thì sao? Why the widows? Tại sao người ta quả phụ? Again, it's not something you get. Cái quả phụ là cái quan niệm quả phụ là hiện bây giờ quý vị không hiểu cái quan niệm này. You widow because why? Huh? Chinese people, why are you widow? Người Tàu, tại sao mình là quả phụ? Maybe Chinese understand this. Huh? Speak up, raise your hand, speak up. Chinese people, come on, don't lose this opportunity. Những người Tàu phải nói cho thầy biết, đừng có bỏ lỡ cơ hội này. Yes, Green. So is it because of the war, so their husband go to the battle and lost their life there? His guy is not Vietnamese. He says it's a war. Your husband died, your boyfriend died, or something, or your girlfriend died. Okay. No, I'm referring to the Chinese. Chinese don't have that problem. Yes, Chinese people, blue. I don't know if you're referring the ancient times. You cannot get remarried
So you widow and then you are Getting alone close, for life. very close. You're alone for life. Yeah. Very good. Because in China back then, this Chinese people understand this. Because in China, once you become a widow, no one wants you anymore, especially you're a woman. And you have to live with your husband. Blue. And you have to live with your husband's family. And I'm sorry? after you're a widow, you have to still live with your husband's family, and they might mistreat you. And you have to deal with ex-families. You have to carry your children because no one else will take care of them but you. Okay? Thì quý vị thấy, còn cái người quả phụ, đặc biệt cái văn hóa người Tàu đời xưa đó, là người ta là không ai muốn lấy người quả phụ. No one wants to marry a widow in China. Blue, agree, disagree? Let me confirm with the Chinese people. Hỏi người Tàu có lý. Am I right? Chinese people? Hey, Ru Ching, do you agree or disagree? 同意吗？ 同意不同意？ Please give for the Chinese a chance to let's learn from Chinese culture here. This is a very, very cultural thing. 同意不同意？师父，我不是出生在中国，不过我不是出生在中国，我也是寡妇，30几岁一直到现在。对，那么孩子2个孩子都12天里边都走光了，剩下我自己一个人，我跟着柬埔寨人走来走去，一直到比较那个和平了，我才到越南去找，而我妹妹到越南，从越南来接我下去。那我就下去以后，我那个外甥就是那个刚刚出生，就是贤顺刚刚出生，我就照顾他。对。那么等到贤顺的孩子，我也在照顾他。所以真的来讲呢，我的心呢是很痛很伤。不过呢，我现在全部放下了。对，全部放下了。We hit the gold mine. This is a professional widow. Since the age of 37, she's been a widow until now, and her two children abandoned her. She lived by herself, and then she went to Vietnam and found her sister, and then her niece was born. That's Xian Shun right there. What happened to Xian Shun? And then she took care of the niece, and then after the niece gave birth to her son, she took care of the niece's son. So she says that my entire life, my heart hurts. Thành cái bà nói tiếng Việt không? Shall we translate the Vietnamese? The Vietnamese should know this. Việt Nam quý vị biết cái chuyện này rồi. Bà này 37 tuổi đó, là là quả chồng, ở quá, ok. 2 đứa con đó, nó bỏ mình một mình nó đi, nó không thèm ở chung, ok. Rồi xong rồi cuối cùng bà ở mình chịu rồi, bà phải chạy đi kiếm người em người bên Việt Nam, từ Tàu cho qua Việt Nam. Rồi khi mà người em sinh ra đứa con gái đó, cái sư cô Hiền Thuận đó, hiền thì có, thuận thì chưa chắc. Thì mới lo cho cổ. Rồi xong tới lúc mà cô đẻ ra đứa con thằng Joseph á, thì bà lo cho nó. Thì hỏi cuối cùng mà nó kết cuộc nó cuộc đời tôi đó, cái tim tôi đó, nó buồn nó buồn thê thảm lắm. Không ai hiểu cái nỗi buồn đó. Yes, go back to Vicky, please. Give her a microphone. Sorry to keep you waiting. It's very personal for these people. It just like it hits them, you know, that now it's released for her. Yes. Would you want to say something? You can't top that, huh? No, I know. I think Ru Ching covered everything. I was just thinking my understanding is that
in those olden days, when you lose your husband in different cultures, you basically are a nobody. A widow is a nobody. That's the thing. They It's do a not cultural get thing. They do not get the respect that was given to the husband when they were a couple. They ignore the wife completely. Right. She's nothing This anymore. is what the Westerners don't appreciate, don't understand that. Okay, that they are considered to be nothing. Cái người Tây phương thời buổi này không hiểu được cái chuyện đó. Đời xưa, cái người đời xưa bên Á Châu mà quá chồng một cái là coi như là đồ bỏ. Okay. Yes, Green. So is it correct the Chinese then have no reservations against widowers? I'm sorry, I didn't get that. A widower. Yes. Is he subject to the same reservations that nobody wants to marry a widower? He only mentioned widow, not widower. Sorry. Doesn't seem fair. Life isn't fair. Life in China is not fair. Ask Xi Jinping. Okay. It's funny. I'm glad you observed that. Orphans can be male, female, but widow is particular, very female. Thầy nói mồ côi đó còn con trai con gái còn được, còn cái mà quá phụ là chỉ là đàn bà thôi, thầy nào có đàn ông được. It's so cultural thing. Remember, this is a Chinese master who explained it. He says, back then, the two kinds of people, orphans, widows, had it very, very bad. Thầy có nghĩa là đời xưa đó, cái bên Tàu cái thời ngày Lục Tổ đó là cái người mồ côi với người quả phụ là khổ tâm, khổ sở dễ sợ. Okay. Agree, disagree. Việt Nam đồng ý hay không đồng ý? The Vietnamese, you agree or disagree? Vietnamese have a similar problem. We are also a country at war, so that there are lots of orphans and widows as well. Việt Nam mình có cái tình trạng nó cũng tương tự như vậy, là có vì chiến tranh rất là lâu trong cái lịch sử, thành ra cái chuyện mà quả phụ với mồ côi rất là thông thường. Okay, so the common thing about orphans and widows, cái điểm chung giữa cái người mồ côi với quả phụ là sao? No one wants them, and they're a burden, they're rejects. Think about it. Cái việc nghĩ lại chứ coi, những người đó điểm chung là họ là không ai muốn họ hết, họ đều bị xã hội xua đuổi. Okay, and that hurts deeply in here. This kind of hurt here doesn't go away their entire lives. Sự thật, cái sự khổ tâm này nó khó mà xóa bỏ của cuộc đời của họ. Như cái bà Ru Trinh hồi nãy, bà nói cuộc đời tôi khổ dễ sợ mà không ai hiểu cái khổ đó được. Just like Ru Trinh just said, you know, the pain and the suffering she had, no one can appreciate it. Không ai hiểu được cái khổ tâm của mình hết. She want to say or she want to go? Có anh cái ngồi hả? Okay. She needs to change her seat. Okay. Cái con có đọc cái cuốn Công Quá Cách của Ngài Quan Thánh nè. Thì cái người đàn bà mà quá rồi đó thì tất cả đàn ông không có được đụng vô, để tôn trọng cái tinh tiết của họ. Cho nên không có được cưới cái người đàn bà mà đã chết chồng rồi. Coi một cái khổ mà cái vinh dự cho họ, cho nên Ngài Quan Thánh khuyên là đàn ông không có đụng vô đàn bà quá. Cái đó là cái bề ngoài thôi. Cái đó là cái bề ngoài của xã hội thôi. Cái đó không phải sự chân thật. I don't believe it. I disagree violently with that. It's baloney. Ông này ông nói, the Master Hsien-Chu said back then at that era, when a good man sees a woman who lost her husband,
then you will not touch her out of respect, out of honor for her. I say that's baloney. In theory, yeah, but I don't believe it. It's not political reasons. I'm talking about biological reasons. Okay? Don't give me baloney. Thầy nói là cái đó là thầy không tin được, tại vì cái vấn đề không, cái đó là cái gọi là cái lý tưởng, cái lý thuyết thôi, chứ không phải hành động thực sự như vậy, không có cái chuyện đó đâu. Okay? Sự thật là bị người ta khinh bại, chê đuổi, chứ không phải là vì tôn trọng cái tinh triết người ta đâu, không có chuyện đó đâu. I believe from a man perspective only, because from my personal perspective, you know, don't tell me that I respect as a man because I respect her loyalty to the husband and honor that. It's the reason that they are still widows because they're not wanted. Period. Agree, disagree? Quý vị đồng ý không đồng ý? Okay? So the whole point here, these people, these orphans and these widows, they symbolize the kinds of people in our society that have a very, very deep hurt that no one can understand. Tại khi mà Ngài Lục Tổ nói về cái người quả phụ và cái người mồ côi đó, là tượng trưng một nhóm người trong xã hội chúng ta đó, mà họ có một sự đau, có sự khổ tâm mà không ai hiểu được. No one understands, no one gives a damn actually. Không ai màng luôn nữa, không ai cần gọi là quan thiết luôn nữa. Agree, disagree? That's the concept behind here. So why should be sympathetic and concerned towards orphans and widows? Tại sao chúng ta nên có cái sự thông cảm và có cái sự rất quan tâm cho những cái người đó? It represents, đó là sao? Sympathy represents what? It's the beginning of compassion. Vì cái mà có cái thiện cảm đó, cái thiện cảm đó là sự bắt đầu của cái tâm từ bi. You get it? So I didn't understand the two Chinese characters, but I understand enough about the English to understand what he's driving at is that there are some kinds of people in the world where they hurt deeply, that no one understands. They don't even talk about it, because when they talk about it, no one understands it. So they hurt alone. No one appreciates it. Thành có những hàng người mồ côi quả phù này, ta đau khổ dễ sợ, cái khổ tâm dễ sợ, mà nói ra không ai hiểu được. Okay? So vì vậy họ không thèm nói nữa, âm thầm mà khổ thôi. Okay? And because of this wound here, okay, this hurt here, during the day, very often, people say things, they see things, witness things that reinforces the hurt, and no one understands it, and they can't even talk about it. And the analogy, yes, before I continue, read. Master, when you say that sympathy is a first step towards compassion, there's a difference between sympathy and empathy. Is empathy closer to compassion? It's a lot closer to compassion. But it isn't as deep as compassion. But sympathy here refers to the fact that you don't reject them. Empathy has more liking in it. Sympathy has that you don't say, it's your problem. I don't know if it makes sense to you or not. You know, it's a more shallow level of, then empathy gets even deeper too. Yes, I know empathy is a lot more engaged. I know how you feel, yes. Yeah, but sympathy is that you don't reject them. What he's referring to is these orphans and widows are often rejected. It's not empathy at all. This is why the Patriarch's teaching is so fantastic, is how precise it is.
What these people want is not to be rejected. Their entire lives, they fear being rejected. Believe it or not. I don't know, I'm no psychologist, but I feel this is what I think this is what really hurts them, is that they're rejected by society. They feel abandoned. Sorry? It's like abandonment. It's an abandonment feeling. The what? Abandonment. Abandonment feeling. Not just abandonment, it's actually rejection. We don't want you. Okay? I don't want you here. I don't want you around. I don't want to look at you. That's what it is. That's what really, really hurts for these people. Remember, culturally, that's why I'm referring to the Chinese here. Culturally, especially widows back then, are rejected. Agree, disagree? Chinese people, you agree, disagree? Raise your hand and keep your hand up so that they can bring the microphone to you. Blue. No, it's discriminated. They're discriminated against, and it's some people think it's like bad luck, because they did something to kill their best. They give like bad so luck many system. reasons. Listen, my aunt is very pretty, and she is called a femme fatale, meaning all her husband died. She married 3 or 4 times, they all died. Okay? Yeah, I mean, this is what the whisper is, be careful. Và thầy có cái bà cô của thầy đó, là đẹp dễ sợ lắm. Thầy có cái tội là gọi là cái tướng là tướng sát phu. Mà sự thật á là 3 đời chồng nào cũng bị chết hết á. Thành ra cứ đồn, cẩn thận nghe em, cẩn thận nghe em. That rejection here, that rejection hurts deeply. Cái mình bị người ta ruồng bỏ mình, chê bai mình, cái đau khổ nó khổ tâm, không ai hiểu được. No one understands it. Okay, and orphans are also often rejected because they're someone else's. They're a burden to us. Khi mà người mồ côi đó là cũng bị ruồng bỏ là tại vì là của người khác, không phải của mình. Thành xã hội nó ruồng bỏ nó luôn nữa. Internet people, finally, internet people woke up. Internet is saying, I thought it is pity that's the start of compassion. I'm sorry? Chicken to you said, I thought it is pity that is the start of compassion because you feel sorry for the person, you want to reach out to help them. No, it's not the start of compassion. Pity is not the start of compassion. Cái mà thương hại không phải là bắt đầu của cái từ bi. It's sympathy, according to 6th Patriarch. Là cái bắt đầu của từ bi là có cái thiện cảm. You don't reject them. You sympathize with them. When you sympathize with them, you get closer, then pity develops. Pity has no chance of developing if you have no sympathy. Thầy nói cái lý do mà cái sự thương hại nó không thể nào là bắt đầu của cái từ bi được, tại vì có cái sự thiện cảm, thành người ta mới tới gần hơn, mới có cái hiểu rõ hơn, mới thấy thương hại được. Nếu cái vì không hiểu xong thương hại được. You don't have the detail. How do you have pity? Okay? For example, okay? You don't know the plight of a chicken unless you're a chicken and you're about to be killed in a slaughterhouse. Never mind. Her name is a chicken to you, so it's a joke between us. Yes, Red. Is compassion like, since
if you get to the point where you don't see someone as like, if you don't see someone as like a separate entity from yourself, and if you see them suffering and you don't want them to suffer because you don't see them as different from yourself, is that compassion? Okay, compassion is you cannot stand their suffering and therefore you do something to relieve the suffering. That's compassion. Compassion requires you to see that someone is suffering. Ta nói về cái từ bi đó là cái vị muốn có từ bi phải thấy được người ta khổ mới từ bi được. If you don't see people suffering, you cannot have compassion. Nếu không thấy người ta khổ, không thể nào có cái lòng từ bi được. Is that clear? There's no compassion without the ability to discern the suffering. Thì không thể nào có từ bi nếu cái vị không thấy được cái khổ của người ta. So wisdom, that's a good question, good lead question. The wisdom is the ability to discern the suffering. Thành ra nói tổng quát là cái từ bi là muốn có từ bi phải có cái khả năng mà thấy được cái khổ người ta. Part of wisdom to be able to see suffering. Thành ra cái trí huệ, muốn có trí huệ phải thấy được cái khổ của người ta. Isn't that interesting? Compassion is linked to wisdom. Thành ra cái từ bi đó nó liên quan tới cái trí huệ. Tại vì cái trí huệ là phải cần thấy. Wisdom is the ability to see suffering. How interesting. From the 6th Patriarch perspective. I never saw, if you dissect it and you realize this Patriarch wisdom is so interesting. Mình bỏ thời giờ mình nói như vậy cho quý vị thấy là cái nhãn quan của Ngài Lục Tổ nó rất là đặc biệt. Okay? There's no sympathy. That's why you have the conflict between two races. Okay? Vì không có cái thiện cảm thành mới có sự xung đột giữa hai cái chủng tộc với nhau. And they escalate because they only see their suffering. They don't see the other suffering. Và cái chủng tộc của họ xung đột như vậy, họ càng ngày nó càng nặng nề thêm, mà tại vì họ chỉ thấy cái khổ của họ thôi, họ không thấy cái khổ của người kia. The inability to see other suffering, that's why there's escalation. And if you are in conflict, you're able to see other suffering, you are in a better position to stop it. This is not political speech. I'm talking about observation of human nature. Okay, thầy cũng nói cái này về cái phương diện của chính trị, mà thầy nói về cái phương diện của cái tâm lý loài người thôi. Là lúc mà mình cứ càng ngày càng đấu, càng găng lên là tại mình chỉ thấy cái khổ của mình thôi, không thấy cái khổ của người ta. Nếu quý vị thấy cái khổ người ta sẽ không còn có xung đột nữa. Okay, so wisdom is, the beginning of wisdom is sympathy, and that develops into compassion. That's the third point here, the fourth point here. So wisdom is the ability to have compassion. Ta nói, but I gave you a clue already. How come you guys didn't give me the answer? Shame on you. I gave you the answer already. Thầy cho cái vị cái câu trả lời rồi mà bỏ một tiếng. You make me go through half an hour to explain this to you. This is why he's driving at. I never realized it, that I understood it back then. A few years ago. Mấy năm trước thầy soạn cái này, đâu ngờ thầy hiểu trước rồi. Okay? Agree, disagree. Okay, so in conclusion, wisdom, mà nói tóm lại cái trí huệ. Please pay attention to these four criteria of wisdom from a great Buddhist sage. Ngày hôm nay chúng ta có cơ hội để nhìn thấy cái quan niệm về trí huệ của một cái người thánh nhân, đại thánh nhân bên Phật giáo chúng ta. Okay, he's a great man, he's a genius. Okay, wisdom, you have wisdom, then you do no evil. Thầy nhớ lại, mình có trí huệ là mình
tránh làm cái chuyện ác. So when you yourself feel you're doing about to do something evil, stop. That's wisdom. Nói cách khác, khi quý vị biết mình sắp làm cái chuyện rất là ác thì mình phải ngừng lại. Cái đó là trí huệ. The beginning of wisdom right there. Is it clear? Number 2, you do good but you don't attach to that goodness. You're doing that goodness. Thứ nhì là quý vị làm chuyện thiện mà không chấp vào cái mình có thể làm được chuyện thiện. So far so good. Number 3, you're respectful towards superiors and considerate towards subordinates. Và thứ ba là mình cung kính với người bề trên và quan tâm với người ở dưới mình. That's wisdom. Wisdom translates itself in the way you behave. Cái trí huệ nó phải được diễn tả ra bằng cái cử chỉ, cách cư xử của quý vị. Wisdom is not meant to be there for you sitting and be idolized and venerated. Thành cái trí huệ này bên Phật giáo mình không phải để quý vị mình nói cái người đừng có trí huệ thành mình phải tôn sùng người ta, mình phải tôn trọng người ta như là thần thánh vậy. No, wisdom here is life. It's lively. It's in action. Cái trí huệ này là trí huệ của sự hành động, của cái cư xử của mình. Is that clear? Okay. So if your daily comportment, the way you behave yourself, okay, be respectful towards your superiors. They should teach children to be respectful to your superiors, okay, and considerate towards inferior subordinates và tôn trọng kẻ trên, kính trọng kẻ trên và quan tâm kẻ bề dưới, okay. And finally, compassion. Cuối cùng là từ bi. That is wisdom. That's the definition of wisdom. Cái đó là cái định nghĩa của trí huệ, người có trí huệ đối với Ngài Lục Tổ. Questions or comments? Isn't it beautiful? Quý vị thấy hay dễ sợ không? Such a lovely teaching. Okay, back to sleep. Slide 21. Seems like I'm the only one who appreciates it. Everyone, not even nodded their heads at all. Không ai gật gù nữa luôn nữa. Okay. Sutra text. The fourth aspect of repentance reform. The fourth is the liberation refuge, which is simply your own mind, independent of conditions, not thinking of good and evil, and at ease and unobstructed. 四解脱相，即自信无所攀缘，不是善，不是恶，自在无碍，名解脱相. 4 là giải thoát hương, tức là từ tâm vô sở phan duyên, không nghĩ thiện, không tưởng ác, tự tại vô ngại. All right, the Vietnamese typo, I just fixed it. Okay, so slide number 22, commentary. The fourth aspect of repentance and reform. Cái phần thứ tư của cái pháp sám hối là cái giải thoát hương. When you talk about liberation, khi mà nói về cái giải thoát này đó, okay. Liberation from your evil mind, the 3 poisons in your mind. Cái giải thoát này, khi vị đắc giải thoát là khi cái tâm quý vị đó nó được thoát được cái ác của trong cái tâm của mình. You are liberated because you have no longer greedy, you no longer angry, you no longer stupid. Quý vị được giải thoát khi mà cái tâm quý vị nó không còn tham, không còn sân, không còn si. Question, yes. A little. Tianguo is asking, isn't Tzu your ability to give, help to do altruism, and Bei is your ability to discern suffering in others and sympathy with it?
I'm sorry, what's the first part? Isn't 慈悲的慈, isn't that your ability to give, help to do altruism, and 悲 is your ability to discern suffering in others and sympathy with it? No. When you talk about the reason I use the word kind and compassion, because the Vietnamese use the word kind and compassionate. They don't have compassionate alone. They usually lump them together. So that's why I used it. But actually, the more precise thing would be just compassion. Bi tâm, từ tâm. Okay. Việt Nam mình có cái từ bi, thiệt ra là tại vì cái văn hóa mình dùng cái chữ từ bi nói về cái bi tâm. Thiệt ra là cái từ bi là có hai phần, cái từ tâm và bi tâm. Okay. Phân tích cho rõ ràng, hai cái nó khác nhau. Cái từ tâm á, là cái tâm mình muốn làm, đem cái sự vui tới cuộc đời người ta. So kindness is different from compassion, because kindness is by definition, kindness is the desire to bring joy to others. That's kindness. Mình làm cái gì để người ta vui lòng. We do things to make people, to bring joy to people's lives. That's kindness. Okay? It's not necessarily altruism. Okay? Could be a lie, could be a joke, could be a cigarette, could be vape, could be a steak. It's kindness. Okay? Cái từ tâm này là mình làm cái gì để đem lòng vui, đem vui tới người ta, có nghĩa có thể là cho ta cái điếu thuốc để mà hút, một cái viên kẹo, hoặc cái lời khen, hoặc cái lời mắng. Okay? Sometimes it's an insult. Sometimes it's a whip. Okay? So whatever makes people, brings joy to people, you do. That's called kindness. Thành nhiều khi cái từ tâm này là mình đem cái lòng vui người ta, là tùy theo người ta thích cái gì thì mình đem cái đó, đưa cho ta cái đó, gọi là cái từ tâm. Alright? Does that answer the question? Okay, so kindness is quite different from compassion. Ta nói về cái định nghĩa thì cái từ nó khác là cái bi. Okay? They're separate. They're different things altogether. Okay. Hoàn toàn nó khác nhau. Alright? So go back to 22. Yes, Red? Master, could you explain all the different, in all those different refuges in Chinese text, it's incense. So why the word incense was used, and why it's translated to refugee? Câu hỏi là tại sao tiếng Anh là dùng cái chữ cái chỗ nương tựa, mà cái tiếng Tàu là cái hương, là cái mùi thơm. Okay, I don't know you Chinese. You what does xiang mean in Chinese? Special way. So I just repeat. I think this is a particular use of this word in this sutra. I haven't seen in other Probably places. Very old usage of the word. Okay, because probably it's lost in the dictionary nowadays. They probably went to this. Probably happened because a very old Chinese term, and what these people, the DRBA, what they have that we don't have,
is that they have Sanskrit references. So when there are a lot of Chinese terms, old Chinese terms they don't have, they would revert back to the original Sanskrit text. And the Sanskrit text, I imagine, would carry the meaning of refuge. Câu hỏi hóc búa tí mà thầy trả lời không được, thành thầy nói là cái chữ nó dịch ra khác, tại vì cái chữ tàu này ý nghĩa nó xưa rồi mà không có trong từ điển nữa. Mà theo thầy đoán là cái bên Phạm Ngọc Thành họ dịch ra là cái hương này á, ý nghĩa tiếng Anh á, là cái nương tựa đó, là tại vì họ dùng cái chữ Phạn, họ trở về chữ Phạn họ hiểu được. Chứ còn cái chữ hương này về danh từ tiếng Tàu, đại từ địa không còn nữa. Okay, that's my guess. Okay, this is one of the contributions. Yeah. Why don't you guys stand in the middle and you look both ways, left and right? Okay, so that when you go, you only have to traverse half of it. Thầy con nghĩ cái chữ hương ở trong cái giải thoát hương này đó là một cái quý giá, cái giá trị của cái sự giải thoát đó, giống mình nghĩa bóng nó giống cái hương vậy. Giới hương, định hương hoặc là huệ hương, nó giống như là một cái tiếng tâm, một cái quyền lợi, một cái ngọt của cái tu hành nó được như vậy, nó nổi cái tiếng rồi người ta thích, hoặc là cái người tu thích. Rồi cái đó là cái Đức Phật muốn mình tu mình được như vậy, thì người ta ví chữ hương, chứ không phải là hương là cái mùi thơm. Hồi nào cho con đọc tiếng Việt cổ con hiểu như vậy đó. Nhưng điều dịch ra tiếng Anh này không phải mùi thơm, hay là nội tâm, tiếng tâm, mà cái này là cái sự ý lại vào, cái sự nương tựa vào. Cái giá trị của cái giải thoát không phải giá trị, mà cái này cái chỗ nương tựa, ý nghĩa rất là quan trọng hơn là cái mùi thơm hay là cái danh tiếng nhiều. He says, Master Hsien-Chu says, it's not the fragrance, he's talking about the reputation. Okay, cái giá trị của cái người giống như cái người enlightenment vậy, họ biết như thế nào, cái đó cái hương không có các nghĩa được, nhưng mà nó tỏa ra, chẳng hạn Đức Phật Thích Ca thì mình nói hương. Không. Vậy cái người mà chưa đắc được cái pháp này vẫn có được cái hương như thường. Dạ, cái hương là không phải là cái mùi, mà con nghĩ là cái giá trị của cái sự giải thoát đó. Không, cái hương này là cái sự nương tựa, nó còn mạnh hơn giá trị nữa. Bởi có tiếng Phạn mới có ý nghĩa đó thôi, chứ còn tiếng Tàu không có, tiếng Việt không có. See, I'm discussing with Master Hsien-Chu. He says he insists on the incense. The Chinese character means incense is the reputation but I'm trying to explain to him that based on our theory, my theory is that the Sanskrit, the original Sanskrit means shelter, means something you can depend on, because it's a much more meaningful idea than what he's proposing. Okay, so it's just a guess. I don't have the answer for you. Unfortunately, I hope that the Sanskrit people or some people can offer a better suggestion. I cannot be sure that's the case. But this is why I defer to my late master's group, that translation group, where they chose the word refuge, where I happen to agree. Okay, it's not fragrance, it's not reputation, it's a refuge. Thành ra phần này là cái mà sự cống hiến của bên Vạn Vật Thành, cái ban phiên dịch họ rất là hay, tại vì họ dùng cái chữ nơi nương tựa. Okay, ý nghĩa nó cao hơn là cái mùi hương hoặc cái tiếng tâm hoặc cái sự thành tựu. Đây là cái chỗ nương tựa. Okay, repentance, reform is a place of refuge for you.
Tại vì cái sám hối là một cái nơi mà quý vị có thể nương tựa được. That's how powerful it is. Back there. Can you hear me? I think you got that one right. That's exactly what it looks like. Yeah, the repentance reform for most people. This is what the concept is very interesting. I'm glad that the Chinese lady had brought it up to clarify it, because I wasn't sure, so I didn't dare go into it until I'm forced to. Ok. Thành thật nói cái việc cái chữ hương này thầy hơi kẹt, ní thầy là né nhưng đều cuối cùng bị cô Tàu bắt chẹt. Finally a Chinese caught me. Thank you a lot. Thank you, Chin, for coming down from Mountain View to give Master a hard time on Ulaanbaatar Day. Cô này lò mò từ bên Bắc Cali xuống đây để bắt chẹt thầy. Thầy nói né, I've been able to successfully ignore the word character because I figure most of you don't read Chinese, so it doesn't matter. But no, someone Chinese has to give me a hard time. Okay, but what's interesting about this concept, the 6th Patriarch is teaching. Đây là cái mà ngài Lục Tổ dạy rất đặc biệt ở chỗ là ngài nói cái sám hối là cái nơi nương tựa. He's saying that to be able to perform this repentance reform is somewhere that you can depend on. You can use as a shelter for yourself. Đây là cái nơi quý vị có thể nương tựa được. Cái pháp sám hối này là cái chỗ nương tựa của quý vị. It's a shelter for you. A kind of interesting concept. Only he is the only one who brought this concept. Ngài là người duy nhất mà dùng cái chữ nương tựa khi mà sám hối. He's the only person I know of. Okay. All the reading I've read about repentance reform, he's the only person who says repentance reform is actually a place of shelter for you. Thành ra ngài Lục Tổ là ngài duy nhất mà thầy đọc á, thầy nghiên cứu những tài liệu thầy đọc trong kinh điển tiếng Tàu, tiếng Việt, tiếng đủ thứ đó, là người duy nhất mà nói là cái sám hối, pháp sám hối là một cái nơi nương tựa của quý vị. Very fascinating. Okay, it's amazing. The more you dig into it, the deeper the teaching becomes. Cái đặc biệt cái Lục Tổ này, kinh Lục Tổ này, cái vị càng đi sâu vào nó càng có sâu hơn nữa. Okay, càng sâu hơn nữa, càng sâu hơn nữa. It's fascinating. Okay, the more you dig, the more you see how wonderful, how well structured, how profound the teaching is. Càng đi sâu và càng thấy vẫn còn sâu hơn nữa. Okay, so for example, last week I talked about no mark. I only barely scratched the first surface for you because we don't have enough time. Okay, dạng như tuần trước thầy nói về cái vô tướng không, nói sơ sơ chứ quý vị nghe vậy thôi, chứ còn không thể nào đủ thì giờ mà giảng cái vị được cái vô tướng. It's not possible to explain to you markless. It takes forever. That's how profound the concept is. Okay, but thank you, Chi. Yeah, I remember your name. Yeah. Okay, so liberation refuge number 22. Okay, liberation again, liberation from the fetters and the shackles in your mind. Khi mà nói về cái giải thoát là giải thoát của cái tâm của quý vị, những cái gông xiềng trong cái óc của quý vị. You imprison yourself, your mind imprison yourself. Có cái tâm quý vị nó tự trồng lại, trồng mình lại, cột mình lại. Okay, someone says, "Oh, it's my wife who's my shackles and fetters." Có người nói là vợ tôi mới là thiệt sự là cái gông xiềng của tôi. Or to some other it's my children. Có người khác nghĩ là con của mình. Okay. No, it's your mind that is the ultimate shackles, the ultimate fetters of you. Nên thiệt sự ra là cái tâm quý vị mới chính là cái gông xiềng của quý vị. The shackles and fetters are inside of you.
Cái gông xiềng nó ở trong óc của quý vị đó, không phải ở ngoài đó. It's not outside at all. How about that? Okay, so this repentance reform is a place of shelter for you. They will liberate you from the ickiness in your mind. Thành ra cái giải thoát này là cái chỗ nương tựa quý vị, để quý vị tới chỗ đó quý vị không còn cái lộn xộn trong tâm quý vị nữa. That's then only then it's called liberation. Lúc đó mới gọi là giải thoát. How's that? You like that? Huh? You're free from yourself. Mình giải thoát cho cái bản thân của mình, cái bản ngã của mình. Free from yourself. Okay? When your mind is independent of condition, cái tâm mình nó không có phan duyên. Okay, what is the Chinese word? The English explanation is not very good. Independent of condition. Actually, the Chinese word is negative. It's not positive. Independent is positive. The original Chinese text is that it does not climb on conditions. Cái phan duyên này, cái dịch tiếng Anh nó mới mất cái ý nghĩa một tí. Okay, là phan duyên. Okay, that is a much more accurate description of independence. That is, you don't climb on advantages, okay, on opportunities. Đừng có chụp vào cái cơ hội. Okay, we modern era people are so proud of the ability to grab conditions, seize the bull by the horn, and take advantage of opportunities of these conditions to benefit ourselves. Cái người xã hội đời nay đó rất hãnh diện, chúng ta có thể chụp được cái cơ hội, có thể lợi dụng cái cơ hội. Phải không cô Tân Hương? Seize it. Seize the opportunity, climb on conditions. Okay? Mình lợi dụng cơ hội. Okay? Any problems with that? So what happens is that when your mind is no longer looking for an opportunity to take advantage, to benefit yourself, cái tâm quý vị đó, listen, this is what we do all day, don't we? Quý vị nghĩ cho coi, cả ngày chúng ta đang tìm cái cơ hội để mà cầu lợi, đúng không? Yes. Seeking benefits, self-benefit. Seeking more recognition, muốn được người ta tôn trọng mình hơn, thích mình hơn. The Vietnamese, they're seeking for more chances so that they are liked, they are respected. Cái người Việt Nam á, là how miên dự, how thị miên. Is that the Chinese word? How thị miên. Tôi biết rồi. Gọi là ham thể diện. Yes or no? No, Vietnamese don't raise your hand. I know all of you already. Mấy cái Việt Nam không cần giơ tay thì biết. Don't waste. That's not waste time. Đừng phí thời giờ. Okay. The Vietnamese, the weakness of Vietnamese is that most people know. Okay. But they put up with it. Is that they are very attached to. They're so fearful of losing face. Not just fearful of losing face, but also. Want approval, want to be liked. Người Việt Nam có cái văn hóa Việt Nam có cái tội, có cái khuyết điểm rất lớn, đại lớn đó, là sợ mất mặt, và nhất là tham cái thể diện, thích được người ta nể, thích được người ta trọng mình. Okay, they like to be respected. That's how you take advantage of the Vietnamese. Nó lợi dụng Việt Nam dễ. It's very easy to take advantage of Vietnamese. Okay. I'm telling you, see. What about Chinese? What is your weakness for the Chinese? Cái tàu của sao? Can we be honest about it? I am speaking from Vietnamese perspective.
How about you Chinese people, the one from Mountain View? What is your weakness? I definitely seek approval as well. And looking for chances to take advantage all the time. Người ta nói tôi cũng vậy, tôi cũng khác người Việt Nam. Oh, I thought it's only Vietnamese thing. Mình cứ tưởng nó chỉ người Việt Nam như vậy thôi. How disappointing that the Chinese have to imitate everything that Vietnamese do. Người ta thấy Việt Nam làm gì bất chước đấy. Horrible. Yes, internet people. Derek says saving face. Saving face for Chinese people? 面子. 面子. Is that true? The wife, is that true? Saving face? How is it different from the Vietnamese? No, the Vietnamese is weaker. The saving face is that you try the negative thing. The Vietnamese is like the vanity, like me. Don't you like me? Like me more. Kim Dien is laughing. He says, my God, how can you be so blunt and brutal? What? You have a problem? Thưa Thầy, con thấy cái đó là người Việt Nam học từ người Tàu đó, chứ không phải từ Việt Nam ra đâu. She says it's Chinese, not Vietnamese. Oh, well, I'm not going to go into it. I'm neither Vietnamese or Chinese. Okay, losing face is a negative thing. It's a vanity that says, like me more. Don't you like me? I like you to like me. I can't stand it when you don't like me. It's weakness. They're so weak. If you don't like them, they do anything to make you like them. That's stupidity. Mấy người đó dễ bị lợi dụng, dễ sợ lắm. Cái này, thích tôi đi, thích tôi hơn tí nữa, like me more. Okay. So, but what's interesting to me is that he says that the mind does not climate conditions. Ngài Lục Tổ Ngài nói đó, cái giải thoát là mình không cần phan duyên. Don't need the climate conditions anymore. Agree, disagree. Does it strike a chord with you? Does it resonate with you? Cái đó nó có lý với quý vị là không? Cái tâm quý vị phải mỗi ngày mình cầu mình được lợi thêm tí nữa. We want a little bit more benefits, like Warren Buffett. I need a few more. I need to make a few more billions. You know, Warren Buffett at 90 years old, he needs to make a few more billions. God, disgusting. Đã 90 tuổi rồi mà mỗi ngày phải lo làm thêm vài tỷ bạc nữa. The greed is endless. Cái lòng tham nó vô đáy. It's bottomless. Huh? I need to look for another opportunity. Mình phải nhìn cái cơ hội khác để mình thủ lời. Wow. Thủ, chỉ ly. Agree, disagree. Anyone free from that? Có ai? Put your hand down. I don't believe you. This is a human sickness, by the way. It's societal sickness. When you're in society, that's what we do. That's society behavior. A behavior of the animals in society. It's so interesting to me. Đây là tại vì cái xã hội nhiều người quá thành tự động mình có cái phản ứng như vậy. There's so many of us. Okay? It's a zero sum. Remember, whatever some economist theory, zero sum game, so might as well take advantage of it because otherwise someone else will. Yeah, internet people, they have a problem now.
it's a different question. Yeah, go ahead. The Vietnamese have a culture of leaving some food behind in the bowl instead of finishing it. Could Master explain the reason for this behavior and how do we see this in Buddhist teaching? I never learned that, so I'm sorry I can't comment about that. Leave something good in the bowl. To what happened to Xian Tong? Trash woman. If you leave anything good in the bowl, Xian Tong will have a little talk with you later. She said, "You're wasting triple jewel property." Quý vị mà ăn bỏ thừa là cô Hiền Thông là tới là chỉnh quý vị ngay lập tức, đừng có lộn xộn. Leaving something good in the bowl. Not finishing it. Not finishing it. Yeah. It seems like such a waste to me. That's why I cannot identify with that. Okay, now a Vietnamese lady here has a very strong opinion about it. Màu đỏ. Dạ Red. thưa thầy, như con biết là người Việt Nam mình có cái văn hóa là khi mà ngồi ăn chung á thì thường không có ăn hết cái dĩa mà trừ lại là để nể trọng người khác chứ không phải là empty it. Nhưng so ai cũng chừa lại hết, cuối cùng không ai ăn nữa, không phải là phí. Tức là miếng cuối cùng luôn luôn là họ để lại vì cái văn hóa hay sao? It's a cultural thing. The Vietnamese, when together they eat, they usually leave something in the plate, in the bowl, so that for others. I said, if everyone leaves something in the bowl, then isn't that waste by definition? Yeah, it's good. It's a good thing, but it's not about that. Okay, it's not a cultural thing. What he's talking about here is a condition that's common to all cultures. Think about it. Back then as well, now, right now, everyone climbs on condition. This is the nature, our human nature. Cái bản tính con người đó là phan duyên. Agree, disagree? Huh? We all climb on conditions. Ai cũng phan duyên hết. Agree, disagree? Huh? Look, even the older widow also agrees. No one wants her. We trampling on their misery. Yes. Question, blue. 这个呢，如果说有人可以攀，或者有力可以求，那如果不这样做的时候，人家说他是傻子。傻子. Cái tao nói mà tụi bay thấy mà có cái cơ hội mà không chụp đó là mày ngu, đồ ngu. The Chinese is very brutal. They say that if there's an opportunity you don't seize it, you must be a simpleton. Chinese are so judgmental. Okay, so it's the nature of the greed. The greed manifests. The greed in our mind manifests itself as climbing conditions. Tại cái tâm chúng ta tham, thành là phan duyên. Cái phan duyên là cái phản ứng tự động trong người ta, Việt Nam mà còn cái căn tham ở trong. So the reason we climb on conditions is because you still have greed deep down. You can't deny that. Khó mà phủ nhận cái này lắm. Okay? Do not liberation is someone who does think of good and evil. Không nghĩ tới thiện và ác. If you don't think of evil, what's there? Nếu mà không nghĩ tới thiện ác thì còn gì mà nghĩ nữa? Really? You believe this? Quý vị đồng ý hả? Không nghĩ thiện, không nghĩ ác. If you don't think of good, you don't think of evil. What do you think of then? Thầy nghĩ cái gì bây giờ? Không nghĩ thiện, không nghĩ ác, thầy nghĩ cái gì? Hả? Hả? What? The Koreans say, think of Buddha. My God. Brown noser. Mấy người nịnh thầy. Yes, sir. Green. Master, is that the 6th Patriarch only mentioned that after your mind is already free from the three poisons?
No, he's not talking of three poisons anymore. He's talking about good and evil. Không nói về cái tam độc mà nói về cái thiện với ác. Okay, red. If you're not thinking about good or evil, you're not thinking at all. You're not thinking at all. I buy that. Không ngủ thiện người ác, đừng nghĩ gì hết. He's referring to the fact that it's a very interesting observation from the 6th Patriarch. Cái này quý vị cứ để ý thấy, ngài lục tổ đi guốc trong tim đen của mình. He knows how our mind functions. Ngài nói ngài đi guốc trong cái tim đen của quý vị luôn. Rồi đó, quý vị all day you are discerning good and evil. Mỗi ngày quý vị suy nghĩ còn nghĩ chuyện thiện và ác không? Agree or disagree? Only three of us are thinking good and evil. The rest of you, I don't know what the rest of them are thinking. Mấy người còn lại không nghĩ gì cả. What do you think about the rest of you? Those who didn't raise your hand, what do you think of? Too late. Pain. Pain. Pain in the context of good or evil? Just pain. Orange. It's a bit harsh. I could say good or unacceptable. What he's referring to is that deep down our psyche, and I think I have to defer, and I speak and treading on very thin waters here, and because there's a professional over there and to my right, mình đang nói là hơi quá lố một tí, tại vì có người tâm lý học gia ở trong có mặt ngày hôm nay. What he's talking about is very deep down. We are so attached about good and evil. We like good and evil bothers us. Agree, disagree. Cái này là nói về cái tâm lý, nói về cái chiều sâu trong thâm tâm chúng ta đó, là chúng ta rất là chú ý tới cái thiện và ác, thích cái thiện và ghét cái ác dễ sợ lắm, ghét cay ghét đắng. Yes. Yes, psychology calls it moving toward or moving away from. Moving towards evil and moving toward what we like and moving away from what we don't like. Moving toward what we like, moving away what we don't like. Not just that. We got them. No, it's so much more precise. It's even deeper than that. It's the mind is so attached to good and evil deep down all of us. Like if you see something evil, the first reaction, I don't like it. When something good, yeah, I like it. It's innate in all of us. Cái này là ngài lục tổ nói về một cái rất là thâm sâu trong tâm. Even the orphans, they're so attached to good and evil. Yes or no? Ngay cái người mà mồ côi cũng là chấp về cái thiện và ác. Đợi một tí. Orange back there. Dạ, thưa thầy, con xin hỏi thiện và ác cũng là một cái tâm lý cầu của nó hay sao? Không, cái tâm của người mình là rất chú trọng, rất trong thâm tâm của chúng ta rất chú trọng cái ác và cái thiện. Nó tức cười lắm. Nhưng mà nó cũng là cái tâm cầu của một con người thôi. Không phải cầu, nó chuyên môn phân biệt thiện và ác. What it means is that our mind deep down always discriminates in good and evil. No, that's good, that's evil. No, that's good, that's evil. No, that's evil, that's good. That's what he does all day. It discriminates good and evil deep down. That's what he does. Nó chuyên môn nó phân biệt giữa thiện và ác. Blue. Mô Phật thầy, con nghĩ mình không cần suy nghĩ nó ác hoặc thiện, chủ yếu mình làm mọi việc mình suy nghĩ đúng lương tâm là được rồi. Không có hổ thẹn lương tâm mà là được rồi. Cái lương tâm là cái thiện ở trong rồi, còn đòi gì nữa, là chết rồi. She says, I act according to my conscience. I say, precisely, the conscience is good. Yes, and it rejects evil.
cái lương tâm mình là nó chọn cái thiện và nó từ bỏ cái ác, là chuyên môn cái thâm tâm của mình đó, là thiện và ác ở trong đó. Ngày lúc tôi đi gót trong lòng của cô luôn. The 6th Patriarch know her inside out. Even he never met her. Okay, Chinese people in red. So is the good evil here more like what the like or dislike, or it's like the absolute good or evil? Because no, it's a judgmental. Yeah, in our mind, it says this is good, this is evil, this is good, this is evil. Everything you perceive is, oh, that's evil, another evil, oh, that's good. Cái tâm mình nhìn một cái là thấy thiện ác. Deep down, you can say I like, it's pretty, and all things. All that percolates down to good and evil. That's what the 6th Patriarch is saying. And even the shrinks don't even know that. They only say going towards, going away from. No, it's still too high level. Oh, no. Now we're getting personal. Just wait for the red one to be finished. Are you saying that even for the people who are not very moral or don't care so much about morality, they still have this absolute sense of good and evil that they're trying to discriminate things on? If you say you don't care about it, then you're evil. The ego says, I don't give a damn. That's evil, right there. But for those people, are they still thinking about good and evil all the time? Yes, they still say, they like evil. I'm not like that. So I don't know, but I feel. Okay. This woman is dangerous. I don't like this woman. She's tricking me now. Tricky people. Okay, you let her figure out how tricky she is. The woman in the back. You've done enough damage today. No more. I just had two things I wanted to say. One is that more and more it's clear to me that the absolute foundations of psychology is Buddhism. Yeah. And everything we do. Science of the mind. Yes. We are the best. This is where all the principles come from. Right. And I think psychology has had to use its own phrasing. Yes. For that, and It gets watered down when you do that because this is the pure principles here. It's not principle. This is a mere fact. Yes. It's the bottom line of whatever you say, you like, dislike, and right and wrong. Also, it boils down to good and evil. It's so beautiful. Ngài cái này là ngài đi vào cái thâm tâm của cái vị có thích, có ghét, tất cả nó cuối cùng nó cái phần sâu nhất là cái tâm cái vị nó thích cái thiện mà nó ghét cái ác. Deep down, you like good and you dislike, you reject, you abhor evil. That's who we are. We are not free from that. We are a slave to that condition. Mình kẹt vào cái thế là mình thích cái thiện và mình ghét cái ác. Agree, disagree. Deep down, think about it. We like good, and we hate evil, period. Mình làm gì làm nhưng mình thích cái thiện và mình ghét cái ác. Doesn't matter, right? If Richard says, I support this, okay, and you look at it as good, you like it because to you it's good. That's the bottom line. It's not about being Republican or white or black. It doesn't matter. That's why you can discriminate against Hispanic, but some Hispanics still like you. That's the way it is, because bottom line, it's still good to these people, to you. You like it because it's good, and you reject it because you think it's evil. That's the bottom line. Isn't it interesting? That explains why is that I could be criticizing the Vietnamese a while ago, and some Vietnamese like it, and some other Vietnamese don't like it. Because they think it's evil. I'm a traitor. See? Isn't that cool? I just demonstrated to you. You buy that or you don't buy that? Quý vị đồng ý không đồng ý? Là cuối cùng
là mình có thích là ghét, là cuối cùng đó là tại vì người ta có xấu, là cái xấu, một người ta kỳ thị người da đen, người da đen mình thích người ta như thường. Tại sao? Đối với người da đen mới thích họ tại cái hành động đó, hành động tốt. Tại vì bản tâm mình ai cũng thích cái tốt mà ghét cái ác. That's it. We always discriminate good evil all the time. We're not free from that. Cái này mình không, nó cái gông xiềng khác. This is another thing that not a fetter for us is the constant discrimination of good and evil, the liking goodness and rejecting evil. Green. I think there's at least one phenomenon you could examine that wouldn't fit into the moral judgment of good and evil. That? Well, a few paragraphs ago you mentioned orphans. Yes. If we examine that situation, an orphan that's trying to survive on their own, trying to find scraps of food, they're not going to be thinking good or evil. They're going to be thinking what conditions they can climb on. So what is he thinking? That's good. It's immoral. There's no judgment. It's not part of the moral. You're still too high up, sir. A person who's drunky, never mind hungry and starving to death, never mind an orphan, talk about me, okay? When I find a scrap of food, steal a scrap of food to survive, because it's a good thing to survive. It's a bad thing to die. Yeah. It's evil to die. You have no right to die because it's evil. Okay? Yeah. Okay? So you're not going down deep enough. Deep enough is always at the judgment call. It's a good thing, therefore it's okay to do. It's evil, therefore that's rejected. This is how we function. It's a human condition. Yes, Orange. Yeah, I believe most people don't just live between good or evil. Most people are in shades of gray and have some of both. 95% of the people. We know very few really evil people. There are some around. So focusing on these extremes makes thinking about the reality difficult. What he's referring to is not words. What I'm describing is not gray or black or white. I'm talking about the way we rationalize our behavior. Okay? Ultimately, we do it because it's a good thing. Ultimately, we reject it because it's evil. It's nothing in between. It's no gray. Okay? Ultimately, your behavior, your judgment is based on two sides, either evil or good. It's nothing in between. That's how we function. That's our human condition. And if you disagree with that, give me an example in your life where you do something, it's not ultimately based on good or evil. It's not theory. I'm talking about us, individually. The way we behave, deep down, boils down to, we justify it because it's a good thing, therefore it's okay. It's a bad thing, therefore reject it. That's what we do. Give me an example. That's not neither evil or good. Give me an example. Think about an example, and we can discuss it. It's not theory. In theory, you said, yes, it's also gray. But I said, this is not about theory. I'm talking about the way deep down our mind boils down to is I do it because it's good. I don't do it because it's evil. It's very profound, very deep down. You dig deep enough, you see that state. Blue. Is this the same thing as like attraction and aversion?
What? Same thing as? Attraction and aversion. Attraction and aversion? Like the middle way? Yes, at a higher level, it's attraction and aversion. Okay? But it boils down to you're attracted to good and you're averse, you're averse to evil. This is how we are wired. It's a very interesting concept. So then the solution would be the middle way? So the solution would be that when you have, there's no solution, as he's describing that because of that, you're in bondage, okay? The only way to be free from that, okay, to liberate from that is no longer distinguish good and evil that we normally do. Thành ra cái này không phải là nói về cái lý thuyết là có trắng đen với là xám. Cái này là cái hành động chúng ta đó. Lúc chúng ta thích làm là tại vì nó là tốt. Cái tâm chúng ta nghĩ là tốt. Ok, thành mà có quyền làm. Còn mình mà từ bác bỏ nó tại vì tâm mình nghĩ cái đó là ác, thành tự động mình bác ngay lập tức. Ok, cái tâm mình đó, we're talking about your mind, not anyone else's. When your mind feels evil, you reject it. When your mind feels good, you accept it. You approve of it. That's all. It boils down to that. Nó chỉ còn cần phần sâu nhất cái chừng đó thôi. Ok? Thành ra cái giải thoát là mình không còn phân biệt cái thiện và ác nữa. Yes, Internet. The Internet wants to know what Master thinks about this teaching here. Is it a judgment or is it attachment to good and evil? No, it's not a judgment. It is just the way we are wired. I didn't give the story yet. Yes, go ahead. Something like an American woman looking at a woman from another culture saying, "What a pity," and a woman from that culture looking at the American woman saying, "How pitiful." Toward the American woman, is this example relevant to judging, or is it attachment to good and evil? We don't have enough details to go. You need to dig deeper to see what is pitiful, what is pity, all those things. You need more adjectives, you need more details, you need more characteristics, and eventually all those boils down to good or evil. Okay, you need more details. That's my answer. Okay, I don't know what it means until we dig deeper. All I'm suggesting to you is that you're not used to this kind of thinking yet. Okay, this is what happens, by the way, and my proof to you, this happens when eventually when you sit, you meditate, all those your mind settles down, and you drop thoughts, and ultimately you see that final thoughts are actually good and evil. This is from an experienced meditator. He says, ultimately you guys boil down to good and evil. And that's your shackles. Okay? Thành ra cái này là tôi nói là cái này là đặc biệt ở chỗ là ngài Lục Tổ nói về cái phương diện một cái người đã thiền lâu rồi. Khi thiền lâu rồi, những tư tưởng này nó còn vơi hết tất cả. Lúc đầu thì nghĩ là còn thích xe, rồi thích nhà, thích cửa, rồi thích tiền, thích bà, rồi thích đồ ăn, rồi này, thích danh, thích vọng, thích này nọ. Cuối cùng nó chỉ còn lại cái thiện và ác thôi. Nó dễ sợ như vậy. This is what's so fascinating about it. You drop all kinds of thoughts, all kinds of attachments, okay? All kinds of attachments. You get down to the near core of it is actually the attachment to good and evil. And he's describing exactly that. And that is why most of you who are not at that state of meditation level yet, you don't know what he's talking about. Thành ra cái việc chưa đủ định lực không hiểu được cái trình độ này đâu. So far so good? Okay. Yes, question on green? Yeah, I just had a question. If it's just what each person thinks of as good or evil, there's no reference to anything that's objectively good or evil necessary, right? That's right.
To you what's good, to you what's evil. Okay? Cái mỗi người nó tự mình quyết định lấy cái là thiện, cái là ác. Okay? It's individual. Mỗi người nó có khác. Yes, Red. I have an example. So, in this case, if I felt threatened or jealous of someone, and I know it's evil, but I still have the thought, right? Does it come down to like some kind of instinct of self-preservation? Is that like what's the good behind it, or? Self-preservation is a good thing, isn't it? Yeah, I just came to this answer, but to let yourself be hurt is evil. But in the more kind of superficial way, I was just thinking that it feels like I think I know it's evil, but I still would do those things. So when you boil it down, I can find some reason, but I'm not sure if that's what I consider good. It's just some human nature instinct. Yeah, saying. Instinctively you decide it's good, therefore it's okay to do. Ultimately. Okay? Trust me, if you meditate long enough, you see this state where you drop. You see, he's describing a state, the progress, the stages of meditation, you will. I read somewhere, Dalai Lama explained stages of meditation. I read it and said, that's not stages of meditation. Stage of meditation, you drop and you go down to good and evil. That's the bottom line. Okay? Thành ra ngài Đại Lạt Ma ngài giảng cái kinh là những cái giai đoạn của thiền. Thầy cười, đọc cái xong thầy cười, nói cái giai đoạn thiền gì? Cái giai đoạn thiền là như bên đại thừa mình là dài xuống, cuối cùng chỉ còn thấy thiền và ác thôi. Nó bỏ hết tất cả. You see all these phases of thoughts. Okay? Thấy được những cái tư tưởng như vậy. It's fascinating. Okay? You guys are so privileged. Quý vị không hiểu được không thể nào hiểu được này đâu. Yes, Red over there. Dạ thầy, mình nghĩ thiện nghĩ ác làm gì, mình làm thiện là hay hơn nhé thầy. No. Ultimately, cuối cùng là mình làm tại vì mình nghĩ là nó thiện thôi, chứ chưa chắc nó là thiện. Mình chỉ nghĩ nó thiện thôi. Nó dễ sợ như vậy đó. You see, it's not about absolute good or evil. He's just referring to the fact that ultimately you justify everything based on good and evil. You separate them. I do it because it's good. I don't do it because it's evil. That's the bottom line. Yes, internet. What happens? And therefore, for example, I talked earlier about the Vietnamese being how thị miên. Như hồi nãy thầy nói đó là cái thầy nói tôi người Việt Nam mà tôi tham thể diện hay sao? Because it's a good thing ultimately. Yes, internet. What happens if you also drop good and evil in the end? It's not. You're not there yet. Okay? If you drop good and evil in the end, then you liberated. Okay? Nếu mà bỏ hết cả thiện thì cái việc đó được giải thoát rồi. Yes, Green. Master, This is controversial. We're running out of time. You're still asking questions away. Yes. We reject evil. Is that because we still have fear of getting hurt? No. Bottom line, you say the way you wire is evil, throw it out. Good, keep. It's that simple. It's that the pureness of only two things, polarity, black or white only. There's nothing else in between. Okay? Ultimately, we eat, we sleep, we make money, we cheat, we steal. We say the truth. Everything boils down to that good and evil distinction. That's it. Each one of us. It's so beautiful. You guys don't know what I'm talking about. Yes, over here. Dạ thưa thầy. Blue. Dạ thưa thầy. Thiện và ác ai cũng bị hết, nhưng mà thầy có thể giải nghĩa và phân tích ra thiện và ác là thế nào? Như cái thiện nó cũng có trong cái ác và cái ác cũng có trong cái thiện. Có thể là dứt đã bập bờn cái thiện ác của nó. Cái thiện với ác là cái đó không cần phải phân tích, mình chỉ cần cuối cùng mình nói mình làm là tại vì nó thiện và mình không làm tại nó ác.
Chỉ chừng rất giản dị như vậy, mình mà không có đúng, không có sai, cái tâm mình đã nghĩ như vậy thôi. Cái tâm mình nó cũng đường gạt mình thầy ạ. Thì lừa gạt không quan trọng. Vấn đề là cuối cùng cái lý do nó làm tại nó nghĩ là thiện. Cuối cùng lý do nó không làm tại vì nó nghĩ là ác, nó chừng nó thôi. Mà nhiều khi nó sai, đa phần nó sai hết. Để cuối cùng nó chỉ nghĩ chừng nó thôi. Chính vì cái nghĩ thiện và ác, phân biệt nghĩ thiện và ác, đó là cái sự ràng buộc. Ok, óc mình nó như vậy đó. Cho nên con muốn thầy tách ra hai cái thiện và ác, mình có thể mình bước tới con đường của mình. Thì tu thì được cái giải thoát. So ultimately, when you cultivate, eventually you free yourself from that attachment of good and evil. Once you see that, then you can be free. Right now, you cannot see. That's why you don't understand what I'm talking about. Hôm nay nói quý vị thầy biết nói cho vui, quý vị không hiểu được ý thầy nói đâu. Tại vì khi nào quý vị tới thiền, tới trình độ quý vị còn cái phần cuối cùng đã thấy thiện và ác, mới hiểu cái hành động mình rồi ấy, thì quý vị mới xả nó được. Còn quý vị chưa thấy không thể nào bỏ được. You don't see it. It's not possible for you to let go. Okay, one more question here, internet. How can we train our mind to not attach to good and evil? You train your mind by Chan is the fastest way to do it. Okay. Làm sao tới cái phần không có thiện và ác thì tu sẽ tới được. The way we train you is because you recognize, because we bring you to the point where you discern, you see yourself, okay, justifying everything in terms of good and evil. That's when we can free you. If you don't see it, because your questions show you don't see it, that's why I can't tell you. Thầy nói là quý vị hỏi nhiều chứng minh là quý vị chưa thấy được cái cảnh giới, là quý vị tất cả nó chỉ còn thiện và ác thôi, thành ra giảng cái vị cách để mà giải nó không được. Until you see it, it's premature to tell you what to do. Okay? If you see it, it's very easy to do. Okay? And that's the good news. Yes, green. Jesus. Is it not the case that we just sometimes do things just because we like or dislike them, but then we justify what we like as good and what we dislike as evil? That's at the course level, yeah. It still goes down to good and evil. But the liking and disliking is not below or similar level. The good and evil comes lower than the liking and disliking. At the deepest level, you like because it's good, and the deepest level, you reject it because it's evil. You decide it's evil. See. That's how beautiful it is. You don't see it yet. He sees it. And that bubbles up into all kinds of behaviors. Charity, cultivation, spirituality, gambling, drinking, being good to your son. All those. It all boils down to that good and evil. That's it. That's what's so beautiful about it. Okay? Cái này là cái chiều sâu của cái tâm quý vị mà mấy người thiền sư ta thấy được. Okay? And finally, allow me to take a few more minutes. So you don't think of good and evil. That is ultimately, if you are able to see this, then you're able to shed it. Khi quý vị thấy được cái trình độ này, quý vị bỏ nó được. Chưa thấy bỏ không được. And at that time you're at ease and unobstructed. Lúc đó quý vị khi mà được giải thoát rồi sẽ được tự tại và không phong chướng ngại. Meaning what? You're at ease because you're not bothered by anything. Tự tại có nghĩa là không có gì làm quý vị khó chịu. Ever been like that? They insult you, okay. They like it, they praise you, okay. Người ta mắng mình cũng được, người ta chửi mình cũng được, người ta khen mình cũng được. Huh? You win the super lotto, fantastic. Trúng số độc đắc, ôi mừng hết lớn. That's the only exception. Okay? How about finding a love of your life? Tìm được tình thương, người yêu. Oh, nothing better. Yeah? Đẻ thêm đứa con. Having another baby. So Chinese. Oh, so you're at ease. Okay? No matter what happens, you are
unflustered. Bất cứ chuyện gì xảy ra, mình không có gì hết. Ok? Mình không có bị ảnh, không có, mình vẫn phây phây. Ok? Unobstructed. What's unobstructed? Vô ngại nghĩa là sao? Unobstructed. You see anything? Huh? You see no obstructions. Okay? You see obstructions here. I don't see no obstruction. That's why I'm unobstructed. Vô ngại tại mình không thấy cái gì nó cản trở mình. Okay? People cultivate. They say, oh, it's so difficult. Người ta tu hành nói, trời tu khó quá, tu khổ quá. Because they see obstructions. Tại họ thấy cái chướng ngại. They cross the legs. They don't cross the legs because it hurts. The pain is their obstruction. Biểu xếp bằng không chịu xếp bằng tại xếp bằng nó đau chân. Cái chân đau là cái sự chướng ngại cho họ. So we train you sit and cross your legs. The legs hurt, but you learn, you train to that, and pretty soon the pain can no longer obstruct you. If you don't, the pain will always obstruct you the rest of your life. Giống như cái vị thiền, tôi dạy cái vị là xếp bằng để chân nó đau, nhẫn cái đau đó, nhẫn cái đau từ từ, mà cái vị không chịu nhẫn thì cuộc đời cái vị, cả đời cái vị sẽ bị cái đau nó kềm chế lại, nó giam hãm lại mình. Okay? All right, thank you everyone. Let's do a transference. Next time, 23. Today is so busy. No time for tea.